Chào cô bác, anh chị em và các bạn. Hôm nay Vành Khuyên nấu một món ngon cho bữa tiệc. Hôm nay Vành Khuyên chia sẻ để cô bác, anh chị em và các bạn cùng nấu nha. Ở đây nguyên liệu mình có nè, một củ hành tím, mình lựa cái củ lớn lớn. Không thôi thì lấy 2 củ nhỏ này, khoảng 70g. 30g gừng. Tỏi thì tùy thích bao nhiêu cũng được, nếu mình thích nhiều, ăn nhiều thì cho nhiều. Ở đây mình có 5 củ nè, khoảng 100g tỏi, hành. Nếu có ngò nữa là càng tốt, chút nữa mình trang trí cho đẹp. Nhưng mà hôm nay mình ngẫu hứng luôn, thành thử ra mình không có ngò, không có đi chợ. Còn gà này là 1,9 kg, gà đông đá. Anh chị em và các bạn nên chọn cái con gà ta đó. Ở đây là mình mua cái gà để nấu súp á. Như những lần trước mình Khuyên chia sẻ rồi, mình đã rửa với lại chanh với lại muối cho thiệt sạch. Đây là con gà, anh chị em và các bạn mua con này nè. Thì khi nấu nó dai ngon. Rồi con gà này người ta bỏ cái chân với lại cái đầu ra rồi, chỉ còn cái cổ với lại cái mình thôi. Rồi gia vị mình có bột nêm gà, bột tỏi, bột ớt, nếu thích thì ăn bột ngọt, rồi bột nghệ, đường, muối, dầu màu điều, với lại nước dừa tươi. Nếu không có nước dừa tươi thì mình có thể nấu với lại nước thường cũng được, nhưng mà cái món này nấu nước dừa tươi mới ngon. Dầu màu điều thì hôm trước mình cũng đã có nấu nhiều lần rồi, tức là mình cho dầu rồi sau đó cho cái hạt điều màu vô nấu nè. Bây giờ mình bắt đầu nha. Nấu nhiều thì ở nhà để nguyên con luôn, còn nếu mình nấu ít thì anh chị em và các bạn có thể cắt làm tư hoặc là mình cắt làm đôi. Nhưng mà thường là mình để nó lớn á, thì mình nấu nó mới ngon, cái thịt nó giữ được cái nước ngọt của gà, không nên chặt nhỏ. Nhưng mà nếu muốn cho nhanh chín thì có thể mình cắt tư, nhưng mà mình khuyên cắt đôi thôi. Cái kéo này là thần thấm luôn. Mỗi lần mình khuyên cắt là các chị em hay hỏi là mua ở đâu. Cái này mình mua bên Việt Nam. Chị em mình cứ ra ngoài chợ hỏi cái cô bán gà đó, cô chỉ cho. Rồi nhớ gỡ hết cái phổi bỏ luôn nè. Gà này nó có nhiều kích cỡ, thường là 1,2 kg cho đến 1,6 kg, rồi 1,9 kg, 2,8 kg. Nhưng mà càng lớn thì cái xương này nó càng cứng nè, mình sẽ cắt khó hơn. Rồi nhỏ quá thì nó không có thịt, lớn quá thì quá chừng thịt nạc. Do đó con gà 1,6 kg với 1,9 kg là mình thấy ngon nhất á. Sau khi cắt xong mình rửa lại và cho nó lên rổ cho ráo nước. Kiểm tra coi còn cái cọng lông tơ nào nữa mình nhổ cho thiệt sạch nha. Trong lúc chờ cho gà ráo nước thì mình pha gia vị. Ở đây là muối, mình sẽ nêm đậm đà luôn cho gà ngon. 1,9 kg gà, anh chị em và các bạn sẽ cho vào đây 3 muỗng cà phê muối, 1 muỗng canh bột nêm gà. 1 muỗng canh nó cũng là 3 muỗng cà phê luôn. Mình cho 1 muỗng canh đường nè, với đây 1 muỗng cà phê. Bột tỏi, nếu không có bột tỏi thì mình sẽ xay tỏi hoặc là giã xong rồi vắt lấy nước. 1 muỗng cà phê vuông. Bột ớt vừa cay cay vừa tạo màu, 1 muỗng cà phê vuông. Ăn nhiều thì cho nhiều hơn, cái bột này cũng không cay lắm. Mình nấu cho nít ăn được. Nếu nhà có ăn bột ngọt thì anh chị em và các bạn cho một chút xíu, khoảng 1/4 muỗng cà phê. 1/2 muỗng cà phê bột nghệ. Với lại tiêu. Chị em nào có bột hành mình cũng có thể cho vô luôn. Sau đó trộn đều lại. Sau đó mình cho ra cái thau lớn lớn để dễ ướp. Do có gia vị nó dễ dính tay mình, thành thử anh chị em và các bạn nên mang cái bao tay vô. Và có thời gian thì ướp lâu, còn không có thì ít nhất á, là phải ướp được 40 phút. Ngắn thời gian hơn thì nó không có thấm. Và trong ngoài hết 2 miếng gà này, cái chỗ ức gà nó dày đó, anh chị em và các bạn nên cho nhiều nhiều chút gia vị. Và nhân tiện cũng cho mình khuyên chân thành gửi lời cảm ơn đến hơn 1 triệu, khoảng 1.180.000 các cô bác, anh chị em và các bạn đã đăng ký kênh theo dõi video của Vành Khuyên. Và hôm trước cũng có một chị tên là chị Liên, chị có nói với Vành Khuyên thì tại sao mà trong các video Vành Khuyên không có nhắc đăng ký kênh, do đó mà chị không có biết và cũng như chị không có nhớ để mà đăng ký cho Vành Khuyên. Cho đến khi mà chị coi những cái video khác á, thì thấy ai cũng nhắc
Thì lúc đó chị mới nhớ và quay trở lại. Cô bác anh chị em và các bạn nào mình chưa đăng ký kênh á, thì bây giờ bấm cái nút đăng ký ngay bên dưới video, hoặc là ngay trên màn hình có cái hình hoa tulip á, đăng ký cho Vành Khuyên để nhận thông báo ngay khi mà Vành Khuyên đăng video mới lên, rồi vô xem video. Nãy giờ mình nhổ lông con này nè cũng nhiều lắm. Cô bác anh chị em và các bạn mình có cao kiến gì mà nhổ được những cái cọng lông tơ nhỏ xíu này nè, vui lòng cho Vành Khuyên biết với, bằng cách là bình luận bên dưới. Vành Khuyên cảm ơn nhiều lắm. Quá chừng nãy giờ nhổ hoài không hết luôn. Cứ nghiêng vậy là thấy những cọng lông tơ. Hành lá là rất nhiều thì mình làm nhiều và cắt khúc khoảng 6-7 cm hoặc là 5-6 cm. Cái hành lớn quá thì mình chẻ ra. Củ hành này thì cắt vậy, không cần phải bằm, chỉ cắt thôi. Gừng cũng vậy luôn. Tỏi thì nếu như mà tỏi nhỏ thì mình để nguyên, còn tỏi lớn thì mình cắt đôi. Cũng như mình làm nhiều ít cũng tùy thích luôn. Cái này ngày xưa mình nhớ là nấu nhiều lắm. Và vừa rồi mình Khuyên có coi một cái chương trình thời sự Đức á, người ta chiếu có một ông già kia, người Đức, ổng sống tới 105 tuổi mà mình nhìn ổng khoảng chừng 80 tuổi à. Ổng trẻ lắm. Và ổng có kể là ba ổng cũng sống tới 100 mấy chục tuổi, mà ba ổng cũng ăn tỏi á, ăn tỏi. Bởi ổng nói là kinh nghiệm mà sống lâu với lại kéo dài tuổi thọ với lại trẻ đó là ăn tỏi. Ông nói là ba ổng đi làm á là đem theo một cái hộp gọi là khoặt tỏi, tức là cái hộp mà giống như là dầu ua vậy đó. Ở Đức người ta có cái loại gọi là khoặt, tức là sữa dạng như giống như là phô mai non vậy đó. Và mình đã ướp được 1 tiếng luôn. Bây giờ cho hơi nhiều dầu một chút để mình chiên tỏi với lại chiên gà. Anh chị em và các bạn lấy cái miếng giấy á, để mình thấm cho tỏi nó khô, cho nó ráo nước không thôi văng. Rồi mình nhìn vô trong chảo mình thấy nó hơi sôi sôi nhẹ nhẹ vậy đó, thì mình cho tỏi vô. Tức là không cần phải sôi lắm. Mình chiên cho tỏi chín luôn. Bước chiên này giúp cho tỏi chút nữa mình nấu nó không có bị rã. Rồi để cho ráo dầu. Sau đó mình vẫn để lửa nóng. Gà mình lấy cho cái da xuống trước để mình áp cái da. Cho nó lên màu đẹp đó. Đồng thời nó căng cái da chút mình nấu nó không có bị rã. Giúp cho da giòn. Sau đó mình chiên miếng còn lại luôn. Sau khi nâu vàng được như vậy rồi thì mình vớt ra. Mình sẽ cần một cái nồi hoặc là cái chảo lớn để nấu gà này. Mình lấy lại một xíu dầu tỏi lúc nãy, 1 muỗng canh, cho gừng với lại hành. Sau đó các anh chị em và các bạn xào cho thơm lên. Mình cho một xíu dầu màu điều. Rồi cho gà hết luôn. Lúc này mình để lửa lớn luôn. Rồi cho nước dừa tươi. Cái này là 1 lít. Gia vị nêm là 12 g đường phèn. Đó là đường cát thì mình bớt lại. 1 muỗng cà phê, 7 g muối, một chút xíu bột ngọt. Rồi cho hết vô luôn. Sau khi sôi nếu có bọt thì mình vớt bọt đi. Rồi mới hạ lửa nhỏ xuống. Rồi đậy nắp lại. Mình nấu ở đây nha. Gà này người ta sẽ ăn hơi mềm, do đó anh chị em và các bạn nấu hơi lâu một chút xíu. Đó là 50 cho đến 55 phút
Nếu là gà ta thì mình nấu thời gian ngắn hơn, gà này gà súp nó dai hơn. Sau đó mình mới lật lại. Nãy giờ mình nấu được 30 phút rồi. Trời, con gà này nó ngót còn có chút xíu à. Nó là gà súp á, khi nấu nó ra nước lên vậy mà các bạn. Chỉ được 55 phút. Nếu nấu gà khác á, thì khi mình xăm đũa vô thấy mềm. Gà khác mình nghĩ thường là khoảng 25 hoặc là 30 phút. Tối đa là 35 phút anh chị em và các bạn. Gà này nó lâu, 55 phút á mới mềm. Rồi tăng lửa lớn lên. Muỗng cà phê tiêu rang. Và món này ăn với lại bánh mì nữa, hoặc là muối ớt chanh, cho cay cay ăn mới ngon nè. Và cái này anh chị em và các bạn đừng nấu cạn quá, bởi vì mình có thể ăn với lại bánh mì chấm cái nước này nè. Sau khi thấy cạn vừa đủ, bây giờ mình mới cho tỏi, rồi cho hành. Mình cho hết hành vô xong rồi tắt lửa, bởi vì hành này nó nhanh chín lắm. Món này dễ ăn, mình ăn với bánh mì, với cơm, với bún, với xôi đều được. Chị em mình nấu món này cho ông xã uống bia, hoặc là nấu khi nhà có khách. Nhìn ngon quá chừng luôn nè. Cái nước gà sệt sệt, mình chấm bánh mì. Tỏi cũng mềm vừa phải, hành thơm. Mình khuyên chúc cô bác anh chị em và các bạn cùng gia đình ăn ngon, nhà có khách luôn. Thấm chuông. Nhìn quá hấp dẫn. Gà nấu tiêu tỏi đặc biệt thơm ngon, và món này ai cũng thích hết. Cô bác anh chị em và các bạn cùng nấu món này cho gia đình và cùng ăn ngon. Mình khuyên chúc nhà nhà có thêm món ngon với gà. Và bây giờ thì xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại ở video kỳ tới. Mình tin chắc là khi nấu món này rồi thì ai cũng sẽ thích cho coi. Gà thơm, da gà giòn. Món ngon đãi tiệc hoặc là cho gia đình. Dễ nấu, dễ ăn.